công nghệ thông smartphone, mình nghĩ là smartphone. Trí tuệ nhân tạo, tự động, rồi robot, là Internet of Things, thời sự. Thì mình thấy trên thời sự đó chia nó có phát nhiều về công nghiệp 4.0, đang trong quá trình công nghiệp 4.0 đổi mới. Chắc là đổi mới liên quan đến máy móc thiết bị. Nói thật thì mình cũng không có nghiên cứu về cái này nên cũng không rõ lắm. Không. Cái nền tảng mình đã biết bây giờ là cái nền tảng blockchain, chắc là Bitcoin. Tế Smart City, chẳng hạn như là vận dụng máy móc và công nghệ thông tin vào quá trình sản xuất ô tô hay là về sản xuất robot. Máy in 3D hoặc là nó được ứng dụng trong y học, theo mình biết là như vậy. Mình chưa bao giờ nghe qua từ đó. AI là cái cuốn Photoshop. AI trí tuệ nhân tạo. Đầu tiên mình cũng chưa luôn. Mình không biết. Ta hình như là dữ liệu đường nét. Big data hình như là một cái dữ liệu mà một cái dữ liệu lớn đúng không? Mình cần nghĩ. Mình nghĩ là cần biết, rất cần thiết. Nên biết, tại vì nền công nghiệp 4.0 nó không chỉ liên quan tới một cái gì đó, một cái ngành nào đó cụ thể, mà nó bao gồm kinh tế, xã hội, nhiều lắm. Thì kinh tế mình vẫn có những cái gọi là những cái mảng ở trong công nghiệp 4.0 thì mình có phát triển. Mình không biết gì cho nên mình nghĩ không cần biết đâu. You know I'm mobbing with the D.R.E.